không kỳ thị người ta thôi, chứ anh nghĩ là ít người có khả năng kỳ thị được anh lắm. Bạn nói là cái mặt mày là không xứng đáng để làm thầy, không xứng đáng để làm thầy. Ổng liền đọc sắp bìa cứng hồ sơ dán ném thẳng vào mọi người mình. Chứ là mình tập chấp nhận cái ngưỡng nhu cầu hạnh phúc á. Hello, xin chào mọi người, mình là Naki và đây là... Còn mình là Mi1. Chào mừng mọi người đã đến với Gay Talk. Đây là một series mà tụi mình sẽ tìm kiếm và trò chuyện với những bạn gay influencer nổi bật của Gen Z. Đó có thể là một hiện tượng mạng, một nghệ sĩ hoặc một content creator. Ok, và bây giờ thì let's talk about gay. Và khách mời của tập ngày hôm nay sẽ là một nhân vật vô cùng đặc biệt. Người mà nổi tiếng trong làng skincare, một YouTuber mà chắc chắn ai cũng sẽ biết. Đó chính là anh Ko Min Duy. Không có gì guys, chào các bạn đã với chương trình Gay Talk. Và đây có lẽ là lần đầu tiên các bạn thấy Duy ở trên một cái kênh social khác. Thì cho bạn nào chưa biết mình thì mình tên là Vũ Duy. Hiện tại Duy đang là beauty creator về mảng làm đẹp ở trên chính là những nền tảng như là YouTube, TikTok, Instagram. Nhưng mà chủ yếu là trên YouTube. Và Duy rất là vui khi hôm nay là được Mi1 và Naki mời Duy đến với cái một buổi chia sẻ và trò chuyện cùng mọi người trong cái mùa dịch này. Trước khi đến với lại phần Gay Talk thì chúng ta sẽ qua phần Gay Check, là tụi em sẽ lần lượt hỏi anh trong vòng 10 câu hỏi tương đương với 10 đầu ngón tay của anh nha. Thì anh phải trả lời trong vòng cỡ tầm 3 tới 4 giây thôi. Tại vì nó là sự thật mà anh phải trả lời nhanh nó mới đúng. Tụi em sẽ lần lượt hỏi, nếu mà anh kiểu như là đã làm cái gì đó rồi anh phải hạ một ngón tay xuống. Vậy là anh đã sẵn sàng chưa? Rồi, để sẵn 10 ngón tay rồi nha. Dạ rồi, bắt đầu. Anh Ko Min Duy có thể lật. Lật hả? Có thể hả? Anh không thể lật em ơi. Anh như vậy từ nhỏ tới lớn rồi. Ok. Chứ là anh là một người khá là quyết tâm, mấy em kiểu cái gì là cố chấp nha. Anh đã từng tìm đối tượng hẹn hò online chưa? Rồi, cái này chắc chắn là có rồi. Ok. Duy nghĩ là trong thời hiện tại, đặc biệt là thế hệ Gen Z này thì social media là cái kiểu kết nối duy nhất. Dạ đúng rồi, nó rất là phổ biến. Ngày xưa anh cũng thuộc tiếp người trầm cảm đó em. Nên là đối với anh mạng xã hội nó rất là cần thiết. Ok. Rồi, bây giờ tới câu hỏi thứ ba là anh Ko Min Duy đã tìm hiểu trên 3 người một lúc, tức là crush trên 3-4 anh cùng một lúc vậy đó. Tìm hiểu hay là crush hả? Chết rồi, câu này băn khoăn quá ha. Câu này băn khoăn. Crush thì có thể crush nhiều người cùng lúc. Crush là chắc 3 người một lúc hả? Chắc là có đó, chắc anh phải bỏ tay xuống. Nói chung lớn là em lớn là không có ai bắt mình phải thích một người hết. Mình có quyền thích cả chục người một lúc cũng được. Đúng không? Nhưng mà quen thì đúng là chỉ nên chung thủy với một người thôi, đúng không? Rồi ok, anh bỏ một ngón tay xuống nha. Anh đã từng thích con gái hay chưa? Không, cái này khẳng định là chưa luôn nha. Cái này là... này em cho điểm nữa. Nói chung là anh thuộc kiểu anh muốn là con gái từ nhỏ đó. Cho nên là anh cũng không có nghĩ là anh thích con gái, cũng chưa bao giờ thử luôn, và cũng không có ý định thử hết. Anh Ko Min Duy là người sống theo kiểu truyền thống. Không, anh sống rất hiện đại em ơi. Tâm hồn anh thì có vẻ truyền thống, nhưng mà cách sống với cách thể hiện của anh vô cùng hiện đại. Và con gái hiện đại không ngần ngại bao cao su đó. Đó thì anh thuộc tiếp như vậy đó. Anh Ko Min Duy đã từng khóc bởi vì bị kỳ thị hay là chưa? Rất tiếc là chưa nha. Trong cuộc sống này chưa có ai có thể kỳ thị được anh. Anh không kỳ thị người ta thôi, chứ anh nghĩ là ít người có khả năng kỳ thị được anh lắm. Nhưng mà thường là anh sẽ không tới mức khóc. Anh gọi là anh cũng come out rất là sớm với gia đình đó, cho nên là anh cũng chưa bao giờ khóc gì kỳ thị mình. Wow, một con người rất là mạnh mẽ luôn. Anh Ko Min Duy từng gồng để lừa một ai đó. Cái này Duy nghĩ là trong cuộc sống ai cũng sẽ phải một lần gồng. Duy nghĩ là không hơn một lần mà hơn cả ngàn lần. Tại vì ngày xưa có thời gian anh đi làm á, cái công ty duy nhất mà anh đi làm full time mà anh gồng nhiều nhất là một cái công ty của người Hàn. Thì sếp anh cũng là người Hàn và giao lưu nói chuyện bằng tiếng Anh. Và kiểu nói chuyện bằng tiếng Anh thì các accent của anh nó khá là bị BD. Cho nên là anh phải rất là chỉnh. Tại vì anh làm thiết kế UI UX trong team đó, mà team đó thì toàn con trai không mà em. Cho nên một cái hành động ví dụ mà em đánh son dưỡng đi thì nó cũng rất là khó cho anh. Anh có thời gian nói chung là sáng nào cũng gồng vậy đi làm đó, thì cái thời gian đó là thời gian khá khủng khiếp với anh. Anh Ko Min Duy đã từng hẹn hò cùng với đại gia. Chết rồi. Cái này khó quá. Thôi cái này nếu mà mình nói đại gia thì mình sẽ rất là dễ bị giật tít. Nhưng mà mình sẽ bỏ một ngón tay xuống. Tại vì đối với anh nó định nghĩa đại gia tức là
người sẽ hơn một cái điều kiện tài chính của anh rất nhiều luôn. Thì đối với anh như vậy gọi là đại gia đi. Anh đã từng quen những người như vậy. Sau khi chia tay thì anh đều là trở thành bạn hết. Anh Cô Minh Duy từng kiss người lạ nơi công cộng. Vậy để anh nghiệm lại nha, hình như là chưa. Hình như là anh chưa. Nhớ lại. Nhớ lại. Tại vì anh khá là private trong chuyện tình cảm á, kiểu ít ai biết anh quen ai. Anh thuộc tiếp không có social nhiều về chuyện tình cảm, cho nên là cũng hôn nhau ở những nơi private thôi chứ chưa bao giờ hôn công khai. Chứ em với Quân là tới nơi tới chốn rồi đó anh. Đúng là Gen Z. Anh Cô Minh Duy đã từng say nắng bạn thân hay đồng nghiệp chưa? Chết rồi, cái này mà giấu là bạn bè nó sẽ đòn đạn bút phốt anh mất. Rồi chắc chắn phải bỏ ngón tay xuống rồi còn 5 ngón. Nói chung là trong cuộc đời anh thì anh từng thích rất nhiều bạn thân của anh. Tại vì bạn thân của anh đa số là con trai không, em ít con gái lắm. Vậy là fail challenge này xui. Yên tâm đi là một khách mời gọi là tâm đắc thì em sẽ được đặt một hình phạt khá là nhẹ thôi. Thì mấy đứa ép anh được hả? Rồi. Rồi bây giờ là tới phần tiếp theo là phần trọng tâm của chương trình, là tụi em sẽ khai thác sâu về anh Cô Minh Duy hơn. Tức là anh Cô Minh Duy sẽ chia sẻ cho tụi em về mấy cái gọi là trải nghiệm của cuộc đời của anh trong chuyện tình yêu, công việc rồi này nọ đó. Nói chung là anh trải nhiều rồi đó. Tụi em thắc mắc là giống như là tụi em thấy anh kiểu như là cũng gọi là cứng rắn rồi đó, cũng là can đảm trong mấy cái công việc của mình rồi nọ, vẫn giữ được lửa, kiểu giống như anh không có bị ngại show off bản thân mình ra. Thì anh biết được mình như vậy là từ lúc nào á anh? Cái giai đoạn mà anh nghĩ là anh có cái gì khác người ta á, là khoảng lớp 6 tới lớp 7. Nói chung là anh không có những cái thói quen giống những bạn nam ở trong lớp của anh, giống như là thường là con trai ở cái tuổi đó thường là hay ghẹo con gái này hay là thể thao. Anh thì ngày xưa là chỉ có đi thi vẽ với đi thi hát thôi em. Cái đó là cái điểm mà anh thắc mắc là tại sao có mình anh vậy thôi. Cái giai đoạn mà anh định nghĩa được là anh ở trong cộng đồng thì chắc là khoảng lớp 11, khi mà anh bắt đầu thích một bạn nam kiểu mà thích mà kiểu muốn ăn người ta. Ủa vậy à? Anh thích bạn đó tới mức á mà giống như là bạn đó đi thi học sinh giỏi á, mà anh cũng phải đi học sinh giỏi theo luôn, nhưng mà cuối cùng anh đậu bạn rớt á em. Ở cái thời của anh á, thời đó thật ra kiểu mà có laptop riêng là hiếm á, em hiểu không? Tại vì nhà anh á thì ba mẹ là giáo viên, cho nên là trang bị cho anh máy tính khá là sớm, điện thoại khá là sớm, cho nên là anh research được những cái đó thì anh mới biết là lúc đó là mình ở trong cộng đồng LGBT mà kiểu. Còn lúc mà anh bắt đầu anh kiểu mà trượt dài luôn á, gọi là chơi chuyên nghiệp. Cái đó là chắc khoảng lúc mà anh 19-20 tuổi á, lúc mà anh come out. Cũng có lúc là tức là cái lúc mà anh lên Hồ Chí Minh anh học á. Ok, đã nói đến vậy thì bây giờ em muốn hỏi một xíu là không biết là anh có thể kể cho mọi người nghe về cái quá trình come out của anh nữa không? Kiểu như là nó có khó khăn, gặp những khó khăn gì không anh? Anh nghĩ là cái khó khăn nhất là cái khó khăn về cái sự chấp nhận của bản thân thôi, chứ gia đình anh thì không có khó. Anh nghĩ nếu mà anh come out ở cái lúc mà anh 18 tuổi á thì có lẽ là nó cũng sẽ được đó, chứ không phải là đợi tới lúc mà 20-21 mới come out. Anh không có come out theo kiểu vào một ngày đẹp trời anh nhắn tin, nó vô tình lắm. Tức là ở một cái giai đoạn đó thì công việc mà anh đang làm á, nó lương cao nhưng mà nó không phải là cái mình thích, cho nên là anh có khá nhiều những cái áp lực trong cuộc sống luôn. Cho nên là anh quyết định đó là anh nhắn tin với chị anh hẹn chị anh lên Hồ Chí Minh chơi, xong anh come out với chị anh trước. Anh chỉ hẹn quán cà phê nói là em không có chắc là em có thích con gái hay không, nhưng mà chắc chắn một điều là em thích con trai. Thì chị anh thì cũng bắt đầu là cũng cười. Chị anh thì có vẻ là biết rồi, nhưng mà chị anh thì không có khuyên anh là nói với mẹ anh liền. Tại vì mẹ anh thì thứ nhất là mẹ anh khá là lớn tuổi, mẹ anh cũng gần 60 rồi, với lại mẹ anh bị bệnh tim nữa, cho nên là kiểu sợ mẹ buồn thì cũng không nên á. Nhưng mà vào một ngày đẹp trời thì giọng họ của anh coi YouTube của anh nhắn tin với mẹ anh. Rồi ngày này cũng sẽ tới, đúng rồi, cái gì tới cũng phải tới. Sau đó thì anh khá là bực dòng họ của anh luôn, và anh cũng kiểu thể hiện một cái thái độ là anh đó như vậy đó. Thì lúc đó anh mới điện hẳn cho mẹ anh luôn. Thì anh mới nói là tại sao ý là người trong dòng họ mà có thể điện cho mẹ nói những cái câu như vậy thì có xứng đáng để con phải tiếp chuyện hay là gặp chuyện sau này hay không. Thì mẹ anh á, thì mẹ anh nghe chuyện đó thì mẹ anh mới đầu cũng khá là buồn, nhưng mà tầm sau đó khoảng một tuần á, thì mẹ anh lại rất là bình thường và cũng bắt đầu điện nói chuyện với anh. Vậy vì một phần anh cũng nghĩ là mẹ anh đoán được. Có mấy lần anh về anh tâm sự á, thì mẹ anh mới nói là sao mày không bình thường đi, mày cứ chọn vậy chi cho khổ á. Thì anh mới kêu á là người có học thức không ai mà người ta chọn cái gì để làm khổ mình hết.
Tức là anh muốn khẳng định với mẹ anh là cái chuyện mà anh có tức là có trình độ đại học, học tốt, lương cao, thì anh tức là anh thừa biết những cái gì là tốt nhất cho anh để anh có thể đạt được những cái điều đó. Anh cũng cho mẹ anh coi về cái social life của anh nhiều hơn, đó là về cuộc sống của anh đi chụp, anh quen bạn trai này, bạn trai của anh như thế nào rồi. Cho nên là cái việc anh come out nó cũng không có vấn đề gì luôn á. Và cái câu chuyện giới tính của anh không bao giờ nó là một cái tranh cãi gì đó trong gia đình của anh á. Nó không bao giờ xuất hiện để tranh cãi luôn, mà mẹ anh kiểu chấp nhận với điều đó luôn rồi. Thì nãy em có kể là anh có quen một số bạn nam, thì em cũng kiểu như cũng có một số thắc mắc là sau khi mà anh trải qua một số những cuộc tình như vậy ấy, thì anh có rút ra những cái bài học hay là những cái nguyên tắc gì trong chuyện tình cảm của anh không? Đầu tiên á thì anh nghĩ là nói chung là ai mà đi qua một cuộc tình thì sẽ đều có rất nhiều bài học, và cũng có những cái mà nó giúp mình trưởng thành hơn trong cuộc sống đi, thì nó cũng coi là bài học, đúng không? Thì anh nhận ra cái vấn đề á, những cái người trước giờ anh quen á, phần lớn chia tay đều là do anh. Tức là anh nghĩ á, là tại vì trong cái giai đoạn đó anh chưa có thực sự tự anh hiểu anh á. Những cái bạn đầu tiên anh quen thì khá là khó khăn trong cái việc mà anh make up hay là cái việc mà anh trễ nải mặc đồ. Còn lại thì trong cuộc sống thì rất là ok, nhưng mà có lẽ bởi vì cái cuộc sống của anh nó đi khá là nhanh so với bạn á. Thật ra trong một mối quan hệ á, khi mà em càng chênh lệch với người kia, mà kiểu chênh lệch về, anh nghĩ là lúc đó là không những chênh lệch về số tiền kiếm ra mà còn chênh lệch về cái địa vị xã hội, trình độ học thức và rất nhiều thứ khác, thì nó sẽ dẫn tới là không có một cái điểm giao nhau trong cái khâu nói chuyện. Nói chung là phần lớn là anh thấy mỗi lần anh chia tay là do anh grow up trong cái tư duy của anh về một cái vấn đề gì đó, và nó cứ lặp đi lặp lại vấn đề đó, cãi lộn nhau miết, cho nên là anh không chấp nhận được, và anh cũng không ready để thay đổi bản thân để chấp nhận cho cái điều đó được. Tại vì anh nhận ra cái điều đó nó không phải là cái điều anh phải chấp nhận, mà cái điều đó là tất cả mọi người đều phải chấp nhận nếu mà sẵn sàng quen với anh. Kiểu cho dù không có người ta thì anh cũng ổn. Vẫn lo được cho mình mà, đúng không? Nhưng mà đa số những bài học lớn đó anh nhận ra là sau một cuộc tình đó là anh sẽ có một cái thay đổi nhẹ trong tư duy. Nhưng mà anyway, anh nghĩ là thật ra là cũng không có nên đặt cho mình một cái quy luật khi yêu á. Tại vì như vậy á, đúng rồi đó, khi mà em yêu á là em phải yêu như tình yêu đầu của em á thì em mới gọi là yêu. Chứ nếu em yêu mà em tính toán, em hằng đẳng thức, em chia quy tắc thì nó đâu còn là tình yêu nữa đâu. Đó là sự toan phải vậy phải như kia là không phải rồi đó. Theo anh thì là trong tình yêu nam nữ và tình yêu nam nam á, thì nó có gì khác nhau mấy hay là không? Anh á thì anh nghĩ là nếu mà trả lời thật lòng á thì nó sẽ rất là khác. Nó rất khác luôn, khác rất nhiều thứ luôn. Chuyện mà hai bạn nam mà nắm tay với đám đông thôi là nó một cái gì đó kiểu nó chấn động rồi đó. Nó cũng lạ rồi, nó đã weird thing rồi đó. Đúng rồi, mình phải nhớ xét tới mặt pháp luật nữa em. Thì rõ ràng là tình yêu đồng giới hay tình yêu nam nam hay là nữ nữ thì nó luôn có rất nhiều những cái trở ngại. Một trong những cái trở ngại lớn nhất của anh đó chính là anh thấy là nó không có những cái luật lệ để bảo vệ cái chuyện tình cảm của hai người khi mà quen nhau quá lâu. Anh chỉ cho một ví dụ thôi, anh giả sử thôi, nhưng chứ anh nói là trường hợp này nó không phải xảy ra. Giả sử như Mi1 đi, nó bị một cái trường hợp gì đó mà nó phải nhập viện, anh ví dụ thôi nha, nó mới chưa nhập viện nha, đúng không? Anh ví dụ thôi, dễ hiểu hơn rồi, ok. Đúng rồi, thì cái người đầu tiên mà được gặp Mi1 trong bệnh viện không phải là Naki, đúng không? Tại vì em không phải là gia đình, em không có gia đình kết hôn, không có gì hết, em không có gặp người em yêu trong đó. Thì nó em nghĩ tới cái diễn cảnh đó thôi thì em thấy là nó sẽ rất là khó khăn khi mà hai người cùng lớn tuổi. Và tại vì cái người mà đầu tiên được gặp em trong bệnh viện phải là người có trong cái giấy hộ khẩu của gia đình em. Dạ đúng rồi. Nhưng mà cái chuyện kết hôn nam nam nó đâu đã được vô hộ khẩu đâu em, đúng không? Nó vẫn là hai người riêng lẻ đó, thì nó đã là một cái trở ngại rất lớn rồi. Tại vì đôi lúc mình còn trẻ, mình còn nhiều sức khỏe, mình chưa có nghĩ tới những cái lúc mà mình lớn hơn một chút á. Đó là lý do mà tại sao cộng đồng mình phải luôn đấu tranh là vậy, chứ không phải là tự nhiên người ta lại khùng điên lên đấu tranh để cho gây tranh cãi, để gây controversial đâu, mà là cái mục đích đấu tranh là vì những cái quyền lợi xã hội cơ bản nhất của con người là quyền được sống thôi. Thì anh thấy cái đó là cái nếu mà nhìn về mặt thực tế thì nó là như vậy đó. Rồi là mẫu người lý tưởng của anh là cái gì anh? Tại vì em lâu lâu em hay nghe anh hay nói vui á là anh muốn cặp đại gia vậy thôi đó. Ý là kiểu em biết là anh giỡn rồi. Không có giỡn đâu em. Không có giỡn đâu. Không có giỡn đâu. Thứ nhất, mẫu người lý tưởng của anh là anh nghĩ là anh thích quen người có điều kiện. Tại vì anh nghĩ là anh có điều kiện cho nên là anh cần quen một người có điều kiện để cả hai cùng bay xa, bay cao tới những phương trời hai đứa thích, kiểu đúng không? Còn lại thì anh luôn thích người cao. Anh nghĩ cái này nó không phải là tới mức gọi là cái gu đâu. Tức là như thế này nè, tức là những người trước giờ anh thích á, mà dưới 1m8 ấy thường không thích anh. Em hiểu không? Tức là những cái bạn qua trai anh quen trước giờ hồi đa số là cao 1m8 mấy thôi,
thì nó là cái duyên đó em, duyên tiền định á. Cái này chắc là tùy đi, nhưng mà anh nghĩ là anh ước gì anh có bạn trai mà giỏi về công nghệ. Em được biết á, là anh là một trong những nam beauty blogger gọi là làm về mảng skincare đầu tiên tại Việt Nam luôn. Không biết là anh có bao giờ anh gặp những cái rào cản gì trong công việc hay là thậm chí là bị kỳ thị trong môi trường công việc hay chưa? Thì đầu tiên á thì nói chung là anh giải thích thật ra anh cũng không hẳn là beauty blogger về mảng skincare nam đầu tiên đâu. Thật ra là có khá là nhiều bạn, nhưng mà anh nghĩ là anh phân hóa được mạnh nhất so với những cái anh chị trước đây anh từng làm, cho nên là anh trở nên khá là nổi bật ở trong cái lĩnh vực anh đang theo đuổi. Trong nghề nghiệp của anh á, cái việc kỳ thị là có rất nhiều. Anh chỉ cho một ví dụ như thế này thôi. Giả sử khi mà anh đi một cái sự kiện á, mà ở trong cái sự kiện đó anh được mời với một tư cách beauty blogger, nhưng cái sân chơi đó đa số là nghệ sĩ, thì cái thái độ người ta sẽ thấy mình ăn mặc hay là này nọ nó sẽ rất là khác. Chắc chắn thì có những người ta vẫn ủng hộ, mà có những người ta sẽ có những cái ánh mắt nó không được thiện cảm cho lắm. Hoặc là cùng trong một cái lĩnh vực thôi, tức là cùng một cái sự kiện đó là toàn những beauty blogger đi nhau đi, thì những beauty blogger mà nam mà hơi bị gọi là hơi bị nữ tính hóa quá thì cũng sẽ bị sắp ở cái chỗ ngồi, hoặc là thể hiện qua cái, anh ví dụ sếp người đó sẽ rất là hạn chế giao tiếp với em mà sẽ dành thời gian để giao tiếp với những bạn khác. Thì những cái đó nó thể hiện cái sự kỳ thị khi mà em là một KOL. Một phần kỳ thị còn lại anh như nghĩ đây là đến từ social media, từ hater, từ comment, từ anti-fan, hay là từ những người họ không thích style của mình, họ không thích cá tính hay là cách mình thể hiện hay là cái vẻ bề ngoài của mình, thì những cái đó thì comment ảo thì mình không đề cập tới. Còn lại phần lớn anh chỉ quan tâm đến những cái mà ảnh hưởng trực tiếp tới mình, là thường là thông qua cái đó. Có một cái trung tâm mà anh đi dạy ấy, nhưng mà học viên thì kỳ thị anh ra mặt luôn á em. Thì đó là một cái, thật ra khi mà em đi dạy thì đúng là em sẽ không có nên bấm điện thoại hay là Facebook trong cái giờ dạy, thì cái chuyện đó là chuyện dĩ nhiên rồi. Nhưng mà em phải biết là khi mà em đi dạy rất nhiều buổi á, và học viên đang làm bài tập thì em vẫn có quyền để làm chuyện riêng. Chẳng qua anh vẫn làm trong một cái chừng mực cho phép, và học viên họ có vấn đề thì anh vẫn hồi đáp cho người ta thôi á. Mà có một bạn quay lại cái cảnh anh bấm điện thoại luôn, kiểu nó ghét mình, nó ghét thù ghét đắng mình luôn, tới mức đó luôn á. Nó gửi cho trung tâm. Anh cũng nói thẳng luôn á là trung tâm đuổi thì anh nghỉ. Tại vì thật ra là tại vì công việc này nó chỉ là freelancer, nó chỉ là part time thôi, nó không phải là tất cả đối với anh. Và anh thấy là cái việc đi dạy thì giảng viên vẫn có quyền làm chuyện riêng trong cái giờ dạy. Tại vì một cái lớp đó không thể nào mà tất cả mọi người đều có vấn đề cùng một lúc, hoặc là có thì người ta sẽ hỏi mình. Với lại là nói chung anh nghĩ là thật ra cái việc đi dạy thì đúng là anh bấm điện thoại trong giờ dạy thì nó vẫn có sai, nhưng mà anh không nghĩ tới mức mà có người ta quay lại để gửi cho một người khác. Thì tất nhiên trung tâm nó không có đuổi việc anh, trung tâm đó thì chỉ kêu là đổi bạn giảng viên nó sang một cái lớp khác thôi. Nhưng mà anh biết là cái bạn đó bạn kỳ thị anh là bạn các bạn nhắn tin luôn, bạn nói là bạn nói là cái mặt mày là không xứng đáng để làm thầy, không xứng đáng để làm thầy. Trời ơi. Tại vì bạn nó lớn tuổi hơn anh á, lớn hơn anh chắc cũng khoảng 6-7 tuổi, và cái thái độ của bạn như vậy đó. Mà nãy lúc mà anh kể là có cái lúc mà có cái bạn học viên cái nhắn cho anh xong rồi kêu là mày các thứ á, thì em thấy lần đầu tiên nghe cũng hơi sốc á, kiểu như lần đầu tiên em nghe thấy cái trường hợp như vậy luôn. Rồi lỡ mà gặp mấy cái tình trạng gì thì anh kiểu như là ngoại trừ mà phải bỏ qua, ngoại trừ mình lơ đi thì mình còn có cách nào khác không anh? Thật ra thì anh thấy là khi mà gặp những cái trường hợp đó thì thật ra là mấy đứa cũng phải im lặng cho qua. Thật ra tại vì một cái chuyên nghiệp nhất khi hợp tác với nhãn hàng là phải giữ ra về tất cả những thông tin. Tức là cho dù cái fault đó xảy ra em không là người sai, ví dụ nhãn hàng sử dụng sai hình ảnh của em, nhãn hàng vi phạm đạo đức về cái hợp đồng luôn, nhưng mà khi em là KOL á thì em sẽ hạn chế tuyệt đối không nên lên tiếng và sẽ skip qua, không hợp tác nhãn hàng đó nữa. Chứ em đừng nên lên tiếng đính chính hay là cố gắng đấu tranh lại với người ta. Tại vì cơ bản người ta book mình thì người ta đã là ở một cái gọi là người ta ở hết cầm cán rồi đó, cho nên là mấy đứa không có được đâm lại. Cho nên thường anh vẫn khuyên á là khi mình gặp trường hợp đó thì nên skip qua. Wow, không hổ danh là idol của một chị trong team em. Trời ơi, trong team em bà Thư bà đúng mê anh luôn á. Xin chào chào anh Duyên, em là anh Thư. Hello em. Rồi em cảm ơn anh rất nhiều luôn á. Ok, vậy thì em muốn hỏi một xíu là ngoài cái việc mà đó ra thì anh có bao giờ anh suy nghĩ là cái việc mình là gay á, thì nó sẽ làm ảnh hưởng, rồi nó sẽ có những cái rào cản gọi là khác trong công việc của mình không? Cái cá nhân anh nghĩ nha, cái này là quan điểm sống của anh thôi. Thì thật ra đối với anh á, em làm bất kỳ ngành nghề nào hay là dịch vụ hay là bất kỳ những cái
activity nào á, thì đều cũng sẽ có người thích và người không thích. Tức là ở đâu thì cũng sẽ có sự bất công, ở đâu thì cũng sẽ có sự kỳ thị thôi. Nhằm khi là con trai hẳn thì nó cũng kỳ thị những thằng trai hẳn khác thôi, đúng không? Chứ đâu phải là chỉ có trong giới hay là trong cộng đồng này nọ. Thật ra trong môi trường nào thì nó cũng sẽ có sự kỳ thị hay là cũng sẽ có sự bất công. Anh nghĩ cái lớn nhất mà khi mà càng lớn hơn mình càng phải điều chỉnh á, anh cái này là lời khuyên chung luôn, anh cũng hay khuyên những bạn theo dõi anh đó, chính là mình tập chấp nhận cái ngưỡng nhu cầu hạnh phúc á. Có những người á, họ làm một cái kênh social media đi, họ 2 triệu sub thì mới là ngầu, nhưng mà có những người họ vẫn sống được với mức sub rất là thấp, 100.000, 200.000 họ vẫn kiếm được tiền. Thì tức là nếu mà mình đặt cái ngưỡng nhu cầu hạnh phúc của mình ở một cái mức mình vừa phải thì mình sẽ thấy là mọi thứ dễ chịu. Mình cũng sẽ đặt cái ngưỡng nhu cầu là trong công ty thì mình cũng không cần phải, ai cũng không cần phải yêu quý mình, nhưng mà ít ra là những cái người ở vị trí này thì họ quý mình là được rồi đó. Thì anh cứ nghĩ là mình có được năng lượng tích cực là nhờ cái việc mình chấp nhận những cái mình đang có, thì từ đó cuộc sống mình dễ dàng hơn, thì mình làm gì cũng được, anh thấy như vậy. Mà em thấy tính ra đó là trong mấy cái ngành nghề làm đẹp với lại thời trang này nọ là đỡ kỳ thị LGBT hơn anh, còn không biết mấy cái ngành nghề khác chắc kỳ thị dữ luôn á hơn. Nói chung cái này thì anh cũng không có số liệu nên anh không thể kết luận được, nhưng mà cá nhân anh thấy là theo nhìn cái cảm quan thì nó sẽ như vậy, nhưng mà anh vẫn tin chắc là trong ngành nghề này nó cũng sẽ có sự bất công thôi. Từ 2 cái lá thư mà là tụi mình đã rút ra cho nó phù hợp với lại cái chủ đề ngày hôm nay, thì lá thư đầu tiên là xin mời anh Khôn Minh Duy đọc cho mọi người cùng nghe. Lá thư đầu tiên anh nhận được là: mọi người hay nghĩ giới tính này nọ là rào cản, nhưng có bao giờ mọi người nghe về việc BD được ưu tiên chưa? Em đang là sinh viên năm nhất, hồi mới vào đại học em casting vào một câu lạc bộ em yêu thích. Đến vòng cuối thì giữa em và một bạn nữ nữa, 2 người ngang nhau về năng lực, thì chị giám khảo quyết định chọn em. Lý do bởi vì em BD. Chị ấy bảo BD là ưu tiên số 1. BD vui, BD sáng tạo, BD còn vừa làm con trai vừa làm con gái được, vừa phát được nấu ăn được. Nói chung BD là cha làm mẹ. 18 năm cuộc đời lần đầu tiên em thấy làm BD được ưu tiên như vậy luôn đó. Em vui gì đâu. Đúng rồi, BD thì sao, cũng là con người, cũng mang niềm vui tới cho mọi người mà. Anh thấy bạn này khá là YOLO luôn á. Là thật ra cái câu chuyện này cũng không có nên nói cái gì là kiểu BD là cha làm mẹ em, thì nó sẽ rất là dễ gây cái đó là gây một cái khó chịu cho những người đồng tính hoặc dị tính khác. Đồng tính dị tính luôn nha, chứ không phải là chỉ có dị tính không. Kiểu nó sẽ hơi khó chịu, thì người ta sẽ hay nói mình thượng đẳng á. Nhưng mà cái này thì chỉ là đùa vui thôi nha mọi người. Em thấy là lúc mà kiểu con trai người ta nói một cái gì đó thì kiểu như mấy cái việc mà cứ nhắc đi nhắc lại nhiều á, thường mấy bạn nữ kiểu cũng không muốn nói nhiều á. Còn mấy bạn nam thì cứ quát tháo các thứ là kiểu mọi người sẽ dễ. Đúng rồi, nói chung là nó cũng có một cái sự bất bình đẳng nhẹ nhẹ đối với cái chuyện mà nam nữ khi mà casting vào những câu lạc bộ. Nhưng mà dù sao câu lạc bộ nó cũng chỉ là câu lạc bộ, hiểu không? Nó không phải là cuộc đời. Nó chỉ là cái để em trải nghiệm thời sinh viên thôi, sau đó thì nó sẽ hết. Khi em ra đời rồi thì nó sẽ khác nữa. Thì anh thấy là cái này chỉ là câu lạc bộ thôi, cho nên nó cũng chỉ là là tại vì người ta có nhu cầu một bạn nam casting vào đó thôi. Chứ anh nghĩ là nếu mà ở ngoài mà như vậy là cái bạn nữ kia sẽ rất là khó chịu luôn á. Chắc thù tụi mình luôn á sao? Đúng rồi. Cho nên là anh nghĩ ở đây chỉ là một cái job vui thôi, chứ cũng không nên nghĩ cái đó gọi là sự ưu tiên đâu. Bức thư thứ 2 thì đọc sơ qua em thấy có vẻ bi đát hơn nè. Mình sẽ kể cho mọi người nghe thế nào là một môi trường công sở độc hại. Mình làm việc ở trong một tập đoàn lớn và lâu đời, dĩ nhiên việc đó cũng đồng nghĩa rằng sẽ có rất nhiều thế hệ phải làm việc chung với nhau, dù không vừa mắt nhau là bao. Cái này là giống với anh Khôn Minh Duy luôn á. Tính ra là cái bức thư này là phải đúng rồi, cũng trong tập đoàn rồi đó em. Đúng rồi. Mình là một đồng tính nam hiếm hoi trong văn phòng. Mình không phải kín nhưng cũng không quá lộ. Mình luôn biết giữ chừng mực trước mặt những người không cần thiết, không thân thiết. Chuyện không có là gì khi trong một cuộc họp mình đã bày tỏ quan điểm trái ngược với sếp. Ngay sau đó ông ấy nói chuyện với chị quản lý mình, nhưng cố tình cho mình nghe. Ông gọi mình là thứ đồng tính luyến ái hạ đẳng nha. Sự biến thái của thời đại làm cái này là hơi quá luôn á. Anh cũng từng gặp một thầy trong trường của anh, nó nói một cái câu khá là tương tự như vậy á. Cái hơi bị dữ luôn á. Lúc đấy mình tiến vào và bảo nếu anh thấy vậy thì cho em xin nghỉ đi. Ổng liền đập sắp bìa cứng hồ sơ dán ném thẳng vào mọi người mình và nói vậy thì cút về làm đơn đi, mày không có tiếng nói gì ở đây.
Vì đó là bìa cứng và khá nặng nên mình ngã ra đất và khá đau. Nhưng đau hơn là mình bị cảm giác miệt thị dù mình luôn cố gắng như mình trong công việc. Lúc đó mình khóc ngay tại chỗ vì tự nhiên cảm thấy bản thân bệnh hoạn và không xứng đáng hòa nhập với cộng đồng. Đến nay mình đã nghỉ việc khoảng 1 năm rồi và mình thề là sẽ không bao giờ chọn những việc làm ở công ty đa thế hệ nữa. Là trời. Nghe hay chạm cảm xúc quá ha. Anh mà lúc đó anh bị chọn là ông sếp đó tới công chuyện với anh rồi đó. Là anh chọn ông luôn. Ông đó là tới công chuyện với anh thiệt. Hồi đó là nhà em kiểu cũng định cho em làm cho công ty của gia đình đó, mà công ty của gia đình em kiểu như cũng là từ thế hệ bác rồi ông bà, kiểu như là nó, mà nhà em cũng không có ưa gì em á, tại vì kiểu em kiểu yểu điệu á, nhà em thích con trai là phải rám nắng rồi nọ phong trần đồ á. Thật ra thì anh cũng không có một cái lời khuyên gì cho bạn này, tại vì anh nghĩ là nên nghỉ việc là đúng rồi đó, là đúng là cái môi trường này không hợp. Với là chỉ có một điều anh chỉ thấy là tại sao bạn lại cảm thấy là bạn bệnh hoạn và không xứng đáng hòa nhập cộng đồng á. Tức là tại sao người ta ghét mình nhưng mà mình lại nghĩ là mình không xứng đáng á. Khi người ta ghét mình là chuyện đó là vấn đề của người ta mà, đúng không, chứ đâu phải là vấn đề của mình đâu. Chính xác rồi đó. Với lại em thấy anh đó cũng cố gắng làm việc rồi nọ thì chắc chắn sẽ có một nơi khác trọng dụng anh ta hơn á. Với lại anh nghĩ là sếp như thế này kiểu homophobic quá thì kiểu cái tư duy của người ta cũng sẽ không mở mang, cũng sẽ giới hạn nhiều cái. Chính xác là mình phải tự đứng lên vậy thôi chứ nó cũng không có gì là to tát. Anh cũng có nghe nhiều người bạn của anh nó cứ sợ nghỉ việc gây mít lòng người này người kia, nhưng mà anh nói hẳn không hợp thì nghỉ thôi. Có thể là trái đất tròn đi đâu cũng sẽ gặp lại, nhưng mà gặp lại chưa chắc là mình lúc nào cũng ở một vai vế thấp hơn người ta. Ok, còn những cái bức thư khác thì chúng ta sẽ đọc trong series Guide Story ở trên kênh Naki Official nha mọi người. Còn bây giờ thì mình rất là muốn cảm ơn mọi người bởi vì đã xem đến hết clip của ngày hôm nay. Và tụi em cũng muốn cảm ơn anh Komi Duy bởi vì đã cùng tham gia tụi em trong cái talk show ngày hôm nay. Cảm ơn anh rất là nhiều luôn. Và mọi người hãy theo dõi fanpage Naki Official của mình và hãy theo dõi những tập tiếp theo, cũng như đừng quên gửi những lá thư tới cho tụi mình nhé nha. Không có gì, chào tạm biệt mọi người, bye guys. Bye bye và chúc mọi người ngủ ngon. Hôm nay rất là vui vì tôi đã có được đôi yêu của tôi bên cạnh. Và chào mừng mọi người đã quay trở lại với Guide Talk. Thì khác với những tập bọt kia thì hôm nay mình sẽ có một cái trò chơi nhỏ nhỏ cho mọi người. Đó chính là mọi người hãy đoán xem khách mời tiếp theo là ai. Bật mí là cái người này sẽ là bạn thân, đúng rồi, với là anh Không Duy và cũng là một beauty blogger. Thì mọi người hãy comment xuống phần bình luận ở dưới và mình sẽ chọn 3 bạn may mắn nhất. Và mọi người phải có bài đó.